Lúc này, Mộ Dung Dương đang gọi điện cho Mộ Dung Cảnh để hỏi thăm về việc khảo hạch của Tuyệt Đỉnh. Hello, ba à, con hỏi chút chuyện. Việc khảo hạch của Tuyệt Đỉnh đã kết thúc chưa à? Lúc này, Mộ Dung Dương đang nở một nụ cười tươi rói, nhìn cô em gái của mình, chuẩn bị kể cho Mộ Dung Hân nghe tin tốt mà mình sắp nghe được. Mê mơ, nhưng ở đầu dây bên kia lại không có tiếng đáp lại. Dương Nhi, Tuyệt Đỉnh vẫn còn chưa đi ra. Sao lại thế? Thằng nhóc ngốc nghếch đó thật là chậm chạp mà. Nếu Hân Nhi đang ở bên cạnh con thì con phải làm như không có chuyện gì xảy ra nhé. Lúc này, Mộ Dung Dương liền mím chặt môi, không dám mở mắt ra, hy vọng rằng đây chỉ là ảo giác của mình. Tại đầm lầy gai góc, Triệu Thanh Phong đang cưỡi trên lưng một con hắc hổ răng kiếm, nhanh chóng băng qua vùng đầm lầy lầy lội. Ám Nguyệt Quỷ Hổ vốn có khả năng miễn nhiễm với mọi loại độc tố và quỷ khí. Đó cũng chính là lý do giúp hắn có thể dễ dàng di chuyển trong đầm lầy gai góc. Địa hình của cái đầm lầy gai góc này cứ như một mê cung vậy, vô cùng phức tạp. Cuối cùng mình cũng đã tìm được lối ra rồi. Lối ra của di tích Hải Linh tộc. Triệu Thanh Phong đã mất gần cả tiếng đồng hồ. Lúc này trên mặt mới nở một nụ cười nhẹ nhõm. Phía trước không xa chính là cánh cổng lối ra của di tích Hải Linh tộc. Lần này mình có thể vượt qua khảo hạch đều là nhờ có sự giúp đỡ của Tuyệt Đỉnh. Đợi khi trở về Thanh Long học viện, mình nhất định sẽ mời cậu ấy ăn một bữa. Phải đi ăn ở nhà hàng 5 sao mới được. Sự cảm kích của Triệu Thanh Phong chính là nhờ có sự giúp đỡ của Tuyệt Đỉnh mà Triệu Thanh Phong đã nhanh chân hơn so với các thí sinh khác, vượt qua được đầm lầy gai góc và tìm ra được lối ra. Lúc này, Triệu Thanh Phong mang theo tâm trạng vô cùng hào hứng chạy ra khỏi cánh cổng. Tuyệt Đỉnh học đệ, Tuyệt Đỉnh học đệ. Việc đầu tiên mà Triệu Thanh Phong làm sau khi vượt qua khảo hạch đó là đi tìm Tuyệt Đỉnh. Hắn tin rằng với thực lực của Tuyệt Đỉnh, cậu ấy nhất định sẽ là người đầu tiên hoàn thành khảo hạch. Nhưng Triệu Thanh Phong nhìn ngó xung quanh một hồi, vẫn không tìm thấy bóng dáng của Tuyệt Đỉnh đâu cả. Lạ thật, chẳng lẽ Tuyệt Đỉnh vẫn chưa ra sao? Thí sinh Triệu Thanh Phong của Thanh Long học viện đã vượt qua khảo hạch. Chúc mừng anh là thí sinh đầu tiên vượt qua. Câu nói này vừa vang lên, trên mặt Triệu Thanh Phong lộ rõ vẻ nghi hoặc. Mình là thí sinh đầu tiên vượt qua sao? Vậy còn Tuyệt Đỉnh đâu rồi? Theo thời gian trôi đi, ngày càng có nhiều thí sinh khác bước ra từ cánh cổng. Thí sinh Vương Bác của Chu Tước học viện đã vượt qua khảo hạch. Thí sinh Lục Tử Thân của Bạch Hầu học viện đã vượt qua khảo hạch. Thí sinh Hạ Từ Vũ của Lạc Nam học viện đã vượt qua khảo hạch. 1 tiếng đồng hồ trôi qua, tổng cộng có 14 thí sinh đã thành công vượt qua khảo hạch và nhận được chứng nhận ngự thú sư 4 sao. Các thí sinh còn lại đều chọn từ bỏ, đành phải chấp nhận sự thật là mình đã thất bại trong cuộc khảo hạch. Theo lý thuyết mà nói, vẫn còn một suất thăng cấp nữa, vì Tuyệt Đỉnh đã thành công săn rớt một con yêu thú. Chỉ cần cậu ấy bước ra khỏi cánh cổng thì sẽ trở thành người thứ 15 vượt qua khảo hạch, trở thành ngự thú sư 4 sao. Lúc này, trên mặt Triệu Thanh Phong không hề có chút vui mừng nào khi vượt qua khảo hạch. Trong lòng hắn rất lo lắng cho Tuyệt Đỉnh. Dù là khảo hạch vượt qua hay là khảo hạch thất bại, tất cả thí sinh đều đã ra hết rồi. Chỉ có Tuyệt Đỉnh học đệ là vẫn chưa thấy đâu. Có phải cậu ấy đã gặp phải chuyện gì ngoài ý muốn không? Nghĩ đến đây, trong lòng Triệu Thanh Phong chợt hoảng hốt, không dám nghĩ tiếp, liền vội vàng tìm đến giám khảo Vương Hàm. Vị học sinh này, cậu đừng nóng vội. Chúng tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra trong quá trình khảo hạch. Tín hiệu của màn hình giám sát đã bị gián đoạn, hiện tại vẫn chưa khắc phục được. Chúng tôi không thể xác định chính xác vị trí của thí sinh Tuyệt Đỉnh đang ở đâu. Lời vừa dứt, bên ngoài cánh cửa bỗng vang lên tiếng la hét. Thưa thầy Vương, nhà vệ sinh bên kia có chuyện rồi. Mấy bạn nữ sinh đã phát hiện ra thi thể của cô giáo Lưu Ly. Thi thể của Lưu Ly? Chuyện này là như thế nào vậy? Lúc này, mức độ nghiêm trọng của sự việc đã vượt quá tầm kiểm soát của Vương Hàm. Nửa tiếng sau, tiếng chuông báo động vang lên inh ỏi từ hạm đội hải quân. Mộ Dung Cảnh đích thân thẩm vấn Vương Hàm và các thí sinh để nắm rõ tình hình cụ thể. Khi biết được Tuyệt Đỉnh đã mất tích trong di tích Hải Linh tộc, trong lòng Mộ Dung Cảnh khẽ lộc bột một tiếng, trên gương mặt vốn điềm tĩnh của ông cũng thoáng hiện lên vẻ lo lắng. Đều tại ta, rõ ràng ta đã hứa với Hân Nhi là sẽ đảm bảo an toàn cho Tuyệt Đỉnh, vậy mà ta lại... Thưa tướng quân Mộ Dung, chuyện này không phải lỗi của ngài. Lúc đó, đảo Ngư Quán đã bị ma thú xâm nhập, bảo vệ đảo Ngư Quán là thiên chức của hải quân chúng ta. Đây là một âm mưu, đây là kế điệu Hổ Ly Sơn, chúng ta đã bị điều đi để những kẻ ở trong bóng tối có cơ hội ra tay với Tuyệt Đỉnh. Thưa tướng quân, kết quả giám định pháp y đã có rồi. Mau nói, bác sĩ pháp y đã xác nhận trên thi thể của Lưu Ly đã phát hiện ra gen ma thú của ám dạ nữ hoàng. Ám dạ nữ hoàng sao? Chẳng phải là kẻ thực hiện kế hoạch tiêu diệt tinh tú? Không đúng, có gì đó rất không đúng, cực kỳ không đúng. Đẳng cấp của Tuyệt Đỉnh còn chưa tới 5 sao, sao lại bị liệt vào danh sách tử vong của kế hoạch tiêu diệt tinh tú? Lúc này, Mộ Dung Cảnh hoàn toàn không thể hiểu nổi. Bỗng nhiên, Mộ Dung Cảnh chợt bừng tỉnh, bắt đầu tự nhủ với chính mình. Thử nghĩ theo hướng khác xem, nếu ta là tổng soái ma thú Nít Hốc, sau khi biết được biểu hiện của Tuyệt Đỉnh trong trận chiến ở Hoàng Nham Thành, ta cũng sẽ phá lệ, liệt cậu ta vào danh sách tử vong của kế hoạch tiêu diệt tinh tú. Hesi, tất cả đều là do tài năng gây ra mà thôi. Tài năng của Tuyệt Đỉnh quá mức yêu nghiệt, đến mức có thể bỏ qua cả đẳng cấp của cậu ấy. Đôi khi, quá xuất sắc cũng là một loại gánh nặng. Mấy người, đi theo ta. Không lâu sau, Mộ Dung Cảnh dẫn theo một đội hải quân tiến vào di tích Hải Linh tộc để tìm kiếm bóng dáng của Tuyệt Đỉnh. Dựa theo những dấu vết còn sót lại trong rừng sâu, Mộ Dung Cảnh lần theo dấu vết đến được một rìa vách đá. Tấm biển cảnh báo ở rìa vách đá ghi rõ, phía dưới vách đá là cấm địa của Hải Linh tộc, cấm người lạ xâm nhập.
Trong không khí đặc quánh và lạnh lẽo, vẫn còn thoang thoảng mùi ma thú ám dạ nữ hoàng. Trên khoảng đất trống ở rìa vách đá, đầy dãy dấu vết đánh nhau cùng những vết máu đã khô.